Nam Hùng chào mọi người. Bây giờ Nam Hùng sẽ đánh cho mọi người nghe cái bộ dedupe collector. Hiện trạng là mặt zin theo trống, mặt chưa thay. Và sau đó Nam Hùng sẽ thay mặt Remo Pinstripe. Rồi Nam Hùng sẽ đánh lại để cho mọi người cảm nhận lại cái sự khác nhau, khác biệt giữa khi mà chưa thay mặt và thay mặt nó sẽ như thế nào. Rồi.
thay xong một bộ mặt Remo Mỹ dòng Pinstripe. Bây giờ Nam Hùng sẽ đánh lại y như cái lúc đầu mà Nam Hùng đã đánh mà chưa thay mặt. Mọi người sẽ cảm nhận cái sao tiếng của khi mặt zin của bộ trống D-Dub Collector và bây giờ là mặt Remo dòng Pinstripe. Mời mọi người cùng nghe. Rồi, mọi người vừa nghe xong cái phần của Nam Hùng đánh đã thay mặt Remo Mỹ. Thì mọi người cảm nhận như thế nào giữa khi mình chưa thay mặt và đã thay mặt? Nam Hùng xin chân thành cảm ơn tất cả anh em đã cố gắng lắng nghe và theo dõi clip của Nam Hùng. Mọi người hãy nhấn subscribe để ủng hộ kênh YouTube của Nam Hùng để Nam Hùng sẽ có động lực. Nam Hùng sẽ còn ra nhiều clip sắp tới, có thể là nó sẽ có những cái điều bổ ích giúp cho chúng ta tốt hơn trong công việc. Và những anh em nào có những kinh nghiệm gì khác, những cái điều gì hay khác, chúng ta sẽ bổ sung để hỗ trợ nhau để cái nền âm nhạc của nước nhà mình nói chung và bộ môn trống nói riêng nó sẽ được nâng lên một cái tầm cao hơn. Xin chào mọi người.